Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi tiến vào cánh cửa thần cấp, trước khi bắt đầu 8 cửa ải để thành thần, Đường Tam đã được thần hồn của hải thần hiện ra chỉ điểm đôi chút. Mặc dù theo quy tắc của thần giới, chuyện này không được phép xảy ra, giống như Thiên Nhật Tuyết, nàng nào có được thiên sứ thần đích thân chỉ điểm. Bởi vậy, hải thần cũng chỉ nói ra những lời ám chỉ cho hậu nhân của mình. Với sự thông minh của hắn, ông tin chắc hắn có thể hiểu được. Ngay khi hải thần biến mất, Đường Tam phát hiện không gian xung quanh hắn đã thay đổi. Không chỉ vậy, toàn thân hắn cũng bắt đầu trở nên thống khổ kịch liệt. Cảm giác lúc này so với việc bị rút ra 8 cái xương sườn không khác nhau là mấy. Một luồng năng lượng khổng lồ không biết từ đâu xuất hiện, cứ thế rút ra hồn cốt của hắn. Xuyên qua không gian như có ma trận bao vây, đi đến cuối con đường nơi phát ra ánh sáng, Đường Tam rốt cuộc cũng đứng vững trên một tòa bình đài. Lúc này, cơ hồ cảm giác đau đớn càng gia tăng gấp bội, Đường Tam biết khảo hoạch lúc này mới chỉ bắt đầu mà thôi. Theo sự chỉ điểm trước đó của hải thần, hắn sẽ phải ở tại nơi này trải qua thống khổ kịch liệt. Không chỉ là nỗi đau thể xác mà ngay cả tâm hồn cũng sẽ bị ảnh hưởng. Ngay khi ngoài phục hồn cốt Bát Chu Mâu được rút ra, Đường Tam cảm giác bản thân như rơi vào địa ngục. Đau đớn khiến hắn chỉ muốn thoát khỏi nơi này, nhưng nếu bây giờ từ bỏ, chẳng phải rất phù lòng của ba tài Tây và đồng bạn của mình hay sao? Lúc này, Đường Tam chỉ có thể tự mình cắn răng chịu đựng. Kỳ lạ là ngay lúc này, hắn lại cảm giác như bản thân một bước lên mây, bởi vì sau một chút biến hóa kỳ dị, Bát Chu Mâu đã biến hóa thành hải thần 8 cánh. Đang lúc Đường Tam vui sướng thì cố hồn cốt tiếp theo được rút ra. Với sự thông minh của Đường Tam, đương nhiên có thể hiểu được 8 cửa ải của mình e rằng chính là rút ra toàn bộ hồn cốt, chịu đủ mọi cảm giác thất tình lục dục, vừa vặn cửa ải cuối cùng sẽ là khôi phục tam xoa kích. Nghĩ tới đây, trong lòng hắn có chút kích động, nhưng cảm giác đau đớn rất nhanh truyền đến, bởi khối hồn cốt tiếp theo đang trong quá trình rút ra để cải tạo. Từ lúc Đường Tam bắt đầu tiến vào nơi truyền thừa, Sử Lai Khắc Lục Quái đều có thể chứng kiến tất cả hành động của hắn. Tầm nhìn của bọn họ cũng cùng với Đường Tam tiến vào trong nơi truyền thừa kia. Thậm chí là ngay cả những biến hóa về tinh thần của Đường Tam, bọn họ cũng có thể chứng kiến được. Đây chính là một trong các lợi thế của người duy trì cánh cửa thông đạo. Có thể xem được quá trình truyền thừa, đối với tương lai của bọn họ cũng có rất nhiều chỗ tốt. Người khẩn trương nhất lúc này có lẽ là Tiểu Vũ. Nhìn nam nhân của mình chịu khổ như vậy, nàng không ngừng cầu phúc cho hắn. Quá trình thống khổ không phải chỉ một lần, nhưng nhiều nỗi tâm kiên định cùng áp lực to lớn mà hắn phải gánh vác, Đường Tam liên tiếp vượt qua được những cửa ải sau. Lần lượt là hồn cốt cánh tay trái, cánh tay phải, đến hồn cốt ở chân. Mỗi một khối hồn cốt được rút ra, Đường Tam lại gặp phải những ảo cảnh khác nhau. Mà kể là Đại Minh, Nhị Minh hay mẫu thân và người hắn yêu thương nhất hiện ra làm gián đoạn quá trình truyền thừa, Đường Tam đều ném bi rồi mạnh mẽ vượt qua. Con người có thất tình lục dục, đây là cảm xúc căn bản của nhân loại, là không thể tránh khỏi, bất luận kẻ nào cũng không thể có ngoại lệ. Loại khảo hạch thế này là khó khăn đến mức nào? Cho dù trước đó có được nhắc nhở, dưới sự quấy nhiễu của năng lượng hải thần, muốn thông qua cũng là vô cùng khó khăn. Cho đến khi khối hồn cốt thân thể hồn cốt của hắn được rút ra, Đường Tam mơ hồ thấy được bản thể của Thâm Hải Ma Kình xuất hiện chân thực hơn bao giờ hết. Một tiếng cười dữ tợn chợt vang lên. Đường Tam, thật sự là ta phải cảm ơn ngươi a, để cho ta đến được nơi truyền thừa này. Đã nhiều năm như vậy, ta vẫn không thể hoàn thành được một bước cuối cùng này. Rốt cuộc bây giờ đã có thể hoàn thành. Hải thân thân vị này, cứ để ta đến nhận truyền thừa đi. Lời vừa dứt, Thâm Hải Ma Kình bắt đầu lao vào người Đường Tam, không ngừng cắn xé. Nếu hắn rời khỏi vị trí của mình, quá trình truyền thừa coi như kết thúc. Hắn đã trải qua không biết bao nhiêu thiên tâm vạn khổ mới đi đến được nơi này, như thế nào lại có thể nhường lại cho kẻ khác đây? Sự căm hận mãnh liệt tràn ngập trong trái tim Đường Tam. Cũng may, rất nhanh hắn đã đánh bại Thâm Hải Ma Kình, linh hồn vẫn luôn ẩn tàng trong hồn cốt bên cạnh Đường Tam, cuối cùng cũng bị hủy diệt. Ngay khi khối hồn cốt tiếp theo được rút ra, trong lòng Đường Tam dâng lên một cảm giác phẫn nộ kịch liệt. Bởi xuất hiện trong ảo cảnh lúc này của hắn chính là kẻ thù cả đời không đội trời chung, hình ảnh trước mắt hiện ra Hải Thần Điện sắp không thể trụ nổi. Thất thánh thủ hộ giả và đồng bạn của mình đã bị nữ nhân ác độc trước mắt thâu tóm trong tay, thân thể Bỉ Đông lúc này tiến lại gần Đường Tam. Giọng nói ma mị của nàng vang lên, Đường Tam, chúng ta lại gặp nhau rồi. Ánh mắt phẫn nộ của Đường Tam vằn lên những tia tơ máu. Không, hắn nhất định sẽ không để chuyện này xảy ra. Nhưng từ hồ khi đứng trước nữ nhân này, Đường Tam cảm thấy vô cùng nhỏ bé, toàn thân dâng lên một nỗi bất lực chưa từng có. Liệu rằng hắn làm thế nào để có thể chống lại hậu nhân của La Sát Thần được đây? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì cũng hết tập 258 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.